Nến, bản giao hưởng sống đồng trong trading. Trong thế giới ồn ào của tài chính, nơi giá cả biến động không ngừng, những con người nhỏ bé như chúng ta cố gắng tìm kiếm ý nghĩa, cố gắng đọc hiểu từng nhịp đập của thị trường. Nhưng có một ngôn ngữ vượt qua mọi chỉ báo, mọi công cụ, mọi chiến lược. Một ngôn ngữ vừa cổ xưa, vừa trường tồn. Ngôn ngữ của những cây nến. Mỗi cây nến là một câu chuyện. Mỗi chuỗi nến là một bản giao hưởng. Và nếu bạn biết lắng nghe, bạn sẽ thấy thị trường đang hát cho bạn nghe những khúc ca của tâm lý, của tham lam, sợ hãi, kỳ vọng và thất vọng. Nến không chỉ là nến. Nến là sự sống, là nhịp đập, là hơi thở của thị trường. Khi những cây nến trở thành ngôn từ. Trong những ngày đầu chập chững bước vào trading, ai trong chúng ta mà chẳng từng hoang mang trước biển cả mênh mông của đồ thị giá. Ban đầu, những cây nến chỉ là những khối màu xanh đỏ vô hồn. Nhưng dần dần nếu ta đủ kiên nhẫn, ta sẽ thấy được. Thân nến, kể câu chuyện về sức mạnh và sự quyết đoán. Bóng nến thì thầm về sự giằng co, đấu tranh. Màu sắc của nến phô bày cảm xúc, lạc quan hay bi quan. Những cây nến nhỏ bé ấy ghép nối với nhau thành những câu chuyện dài, thành những bi kịch và khúc khải hoàn của thị trường. Chúng ta bắt đầu học đọc thị trường như học đọc một bản nhạc. Từng nốt, từng nhịp. Bản giao hưởng đầu tiên, những thanh âm giản đơn. Bản giao hưởng đầu tiên mà trader nào cũng được nghe là bản nhạc giản đơn. Một cây nến xanh lớn, thị trường hào hứng. Một cây nến đỏ dài, thị trường hoảng loạn. Một chuỗi nến liên tục cùng màu, đà xu hướng mạnh mẽ. Ở giai đoạn này, chúng ta tập lắng nghe những giai điệu đơn giản. Chúng ta học cách cảm nhận sự quyết liệt trong những cú breakout, sự ngập ngừng trong những cây doji nhỏ bé, sự thở dốc khi thị trường sideways mệt mỏi. Mỗi cây nến giống như một nhịp trống trong bản nhạc, đơn giản nhưng đầy năng lượng. Những bản giao hưởng phức tạp khi thị trường bắt đầu thử thách ta. Nhưng rồi, cũng giống như một bản giao hưởng thực thụ, âm nhạc của thị trường không thể mãi chỉ là những nốt đơn giản. Nó bắt đầu phức tạp hóa. Những cây nến bẫy, false breakout khiến ta hoang mang. Những mô hình thất bại khiến ta nghi ngờ bản thân. Những cú rút chân mạnh mẽ, hammer shooting star, dạy ta về lòng kiên nhẫn. Giống như khi nghe một bản giao hưởng cổ điển, có đoạn nhẹ nhàng, có đoạn dồn dập, có đoạn thì thầm, có đoạn gào thét. Nếu chỉ biết nghe những giai điệu đơn giản, ta sẽ lạc lối. Chỉ khi ta cảm được tinh thần ẩn sau những chuyển động ấy, ta mới thực sự nghe được thị trường. Không còn là cuộc chơi của mắt, nó trở thành cuộc khiêu vũ của trực giác. Nến và nhịp đập tâm hồn trader. Điều tuyệt vời nhất khi đọc nến không phải là để thắng, mà là để hiểu mình. Mỗi lần thị trường tăng mạnh nhưng ta không dám vào lệnh, đó là tiếng nấc của nỗi sợ. Mỗi lần cây nến đỏ dài xuất hiện nhưng ta vẫn gồng lỗ, đó là tiếng gào thét của lòng tham. Mỗi lần ta đặt kỳ vọng vào một mô hình đẹp rồi thất vọng ê chề, đó là tiếng thở dài của sự kỳ vọng chưa đúng chỗ. Nến là gương soi tâm hồn của trader. Nến nói cho ta biết ta đang ở đâu trong hành trình trưởng thành. Luyện tâm, hòa mình cùng nhịp điệu của nến. Để thực sự đọc nến, ta không chỉ dùng mắt mà phải dùng tâm. Ta cần sự tĩnh lặng để không phản ứng bốc đồng với từng cây nến. Ta cần sự kiên nhẫn để chờ cả một bản nhạc hoàn thành, chứ không bị cuốn vào từng nốt lạc. Ta cần sự chấp nhận để hiểu rằng không phải bản giao hưởng nào cũng kết thúc như ta mong đợi. Giống như một nhạc công tài hoa, không chỉ chơi đúng nốt, mà còn thổi hồn vào từng nốt nhạc. Một trader trưởng thành không chỉ đọc nến, mà còn nghe nến, cảm nến, sống cùng nến. Những bài học sâu sắc từ mỗi bản giao hưởng nến. Mỗi mô hình nến đều có tính tương đối. Không có mô hình nào là tuyệt đối đúng. Như một khúc nhạc, mỗi bản giao hưởng có thể được diễn giải khác nhau, tùy người nghe. Tâm lý số đông luôn được ghi dấu trên nến. Thị trường là nơi hàng triệu tâm hồn tương tác với nhau. Những nến hỗn loạn, những mô hình thất bại chính là tiếng nói của sự bất ổn tâm lý. Cây nến hiện tại không quan trọng bằng toàn bộ bức tranh. Đừng chỉ nhìn một nốt nhạc, hãy cảm toàn bộ bản giao hưởng. Cái đẹp của nến nằm ở sự tự nhiên. Không cần phải gượng ép thị trường theo ý mình, chỉ cần lắng nghe và hòa nhịp. Bước vào trạng thái flow cùng nến. Khi bạn đọc nến đủ lâu, cảm nến đủ sâu, bạn sẽ bước vào một trạng thái kỳ diệu. Trạng thái flow. Bạn không còn phân tích quá nhiều, bạn không còn gồng gánh kỳ vọng.
Bạn chỉ đơn giản là hòa tan cùng dòng chảy của giá. Khi đó, mỗi cây nến nhảy múa trên đô thị giống như những nốt nhạc sống động. Bạn không còn giao dịch để thắng, bạn giao dịch để tận hưởng. Bạn không còn sợ thua, vì mỗi lệnh thắng hay thua đều là một phần đẹp đẽ của bản giao hưởng này. Trading trở thành một nghệ thuật, chứ không còn là cuộc chiến. Hãy để tâm hồn bạn nhảy múa cùng những cây nến. Nếu có một điều gì đó tôi muốn nhắn nhủ sau tất cả, thì đó là hãy học đọc nến như học yêu một bản giao hưởng. Đừng vội vàng tìm kiếm bí kíp chiến thắng. Đừng mong đợi mỗi cây nến phải theo ý mình. Đừng sợ hãi những đoạn nhạc ồn ào, dữ dội. Hãy thả lỏng, hãy lắng nghe, hãy cảm nhận. Rồi một ngày, khi bạn không còn cố gắng nữa, bạn sẽ tự nhiên nghe thấy tiếng thì thầm dịu dàng của thị trường, tiếng gọi mời bước vào điệu vũ bất tận của những cây nến.